chắc. Mình dần chặt đi, thả lỏng ra. Động tác dứt khoát. Thả lỏng ra, một không. Rồi. Kêu nó góc nhỉ? Kêu gì đấy lên đầu. Bây giờ nhé, thằng Nghiêm. Thả lỏng nhé. 1, 2, 3 rồi. 3 rồi. Mình đẹp. 1, 2, 3, 1, 2, 3, rồi, như thế này. Rồi, 1, 2, 1, 2, 3. Rồi, cái đồng nữa. Hy vọng là cái giường này đủ tải trọng. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Người của ta này. Ba. 1, 2, 3. Vui không? 1, 2, 3. Sao rồi? Mình tự bè kêu. Kiểu kêu mà mình dần nghỉ. Rồi em ngồi dậy. Anh chân lại. Rồi cho tay sau này. Yên yên. Bình toàn, em làm không? Làm game. Đợi xem hết chỗ nào kêu. Một, hai, ba.